Thủ đô Bangkok của Thái Lan là một trong những điểm đến thu hút đông đảo du khách quốc tế. Giữa nhịp sống hiện đại ấy, có một nơi vẫn giữ lại rất nhiều dấu vết của quá khứ, đó là Chinatown Bangkok. Khu phố này không chỉ nổi tiếng bởi sự sôi động về đêm, mà còn là nơi lưu giữ đậm nét văn hóa của cộng đồng người Hoa đã sinh sống tại Bangkok qua nhiều thế hệ. Trong tập vlog lần này, mình sẽ đưa các bạn khám phá Chinatown vào ban ngày, khi ánh đèn neon đã tắt, khi phố xá trở nên chậm hơn và đời sống thường nhật hiện ra rõ ràng nhất. Chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu những món ăn sáng của người Hoa, những quán xá lâu đời và ghé thăm các địa điểm mang nhiều giá trị lịch sử, tâm linh gắn liền với cộng đồng người Hoa ở Thái Lan nói chung và Bangkok nói riêng. Một Chinatown rất khác, yên tĩnh hơn, đời hơn và gần với nhịp sống thường nhật của nơi này. Good morning. Bây giờ mình sẽ dẫn các bạn đi tới khu phố Chinatown, một khu vực rất là nổi tiếng vào buổi đêm. Nhưng mà sáng nay mình sẽ đi và khám phá xem thử Chinatown vào ban ngày và ban đêm nó khác nhau như thế nào nhé. Và phương tiện ngày hôm nay mình sẽ dẫn các bạn đi đó là đi bộ, và mình sẽ kết hợp với đi tàu điện trên cao tức là BTS và tàu điện ngầm là MRT. Để đi bằng phương tiện công cộng tới khu phố Chinatown cũng rất là dễ dàng mấy bạn. Thì đầu tiên các bạn sẽ bắt chuyến BTS tới trạm gọi là Saladen. Thì từ Saladen các bạn đi ra phía ngoài thì sẽ có cái lối mà hành lang đi bộ như thế này nè, mình đang đi trên này đây. Thì các bạn mình sẽ đi thẳng ra bên kia thì có một cái trạm tàu điện ngầm gọi là tàu Silom, và ở tại đó mình sẽ mua vé để đi tới cái trạm là Wat Man Kong. Đó là khu vực Chinatown mà chúng ta sẽ khám phá ngày hôm nay. Nếu các bạn xem tới đây thì đừng quên bấm like và đăng ký kênh nhé. Đây là khu phố Chinatown đây các bạn. Bây giờ là 8 giờ kém 10 thì một số hàng quán người ta mới bắt đầu người ta mở cửa ra người ta kinh doanh. Đa số thì thấy xe cộ là nhiều thôi, còn khách khứa thì không có bao nhiêu hết. Cái điểm tham quan đầu tiên trong khu phố Chinatown mình muốn giới thiệu tới cho các bạn đó là chùa Wat Man Kong Kamalawat. Đây là một cái ngôi chùa do người Hoa xây dựng, và ngay từ lối vào thì mình thấy phía bên tay trái thì có một cái quầy người ta bán những cái là gọi là giấy cúng và giấy tiền vàng bạc đó, để người dân có thể mua đây mà người ta vô đây người ta đốt người ta cúng. Và cái ngôi chùa này vào buổi chiều tối thì sẽ đông hơn, và buổi sáng nay thì mình tới cũng khá là sớm. Bây giờ mới là 8 giờ kém 5, nhưng mà chùa này chính thức là mở cửa vào lúc 8 giờ sáng, nhưng mà người ta vẫn cho mình vô, nên khách khứa vẫn còn lưa thưa, rất là dễ chịu. Ngay trước sân ở giữa ngôi chùa thì người ta có một cái lư hương rất là to. Thì trên này là người ta khắc cái chữ Hán có tên là Sắc Tứ Long Liên Thiền Tự. Thì tương truyền rằng cái lư hương này ấy là được vua Rama thứ 5 của Thái Lan, ông là ban tặng cái lư hương này cho ngôi chùa và đổi tên thành là Wat Man Kong Kamalawat. Thì trước đây khi những cái người Hoa tới đây người ta xây dựng ngôi chùa này thì người ta đặt tên là chùa Rồng. Đây là cái lối vào chính của ngôi chùa, thì phía trên có cả chữ Thái Lan và chữ Hán. Chúng ta sẽ đi vào bên trong nhé. Bên trong thì chính giữa có một cái bức tượng Phật Di Lặc nhìn hướng ra cửa. Các bạn nào mà xem phim Tây Du Ký, các bạn sẽ để ý rằng có cái hai nhân vật đó là Phật Tổ và Phật Di Lặc cùng tồn tại ở trong phim. Nhưng mà theo kinh sách thì hai vị Phật này không cùng tồn tại. Phật của hiện tại bây giờ tức là Phật Thích Ca, và Phật của tương lai là Phật Di Lặc. Phật Di Lặc chỉ xuất hiện khi nào vào thời kỳ gọi là mạt Pháp rồi tới vô Pháp, và tuổi thọ con người chỉ còn độ khoảng là 10 tuổi thì Phật Di Lặc sẽ xuất hiện và phổ độ chúng sinh, cứu khổ cho thế gian.
ngay từ lối vào thì mình đã bị ấn tượng bởi những cái bức tượng rất là to. Ví dụ như sau lưng mình đây, hai tượng, và phía bên này nữa, hai bên, mỗi bên hai cái là tổng là 4 cái. Đây là tượng là của Maya tứ tướng, tức là 4 anh em trong cái truyện là Phong Thần Bảng. Sau khi cuộc chiến giữa hai bên kết thúc thì 4 vị này được phong cho làm thần ở trên trời. Và bây giờ trong cái tín ngưỡng của đạo Phật, tức là Phật giáo Đại Thừa ở bên Trung Hoa ấy, thì 4 vị này giống như là vị thần hộ pháp ở trong mỗi ngôi chùa vậy. Nên ngay từ lối vào ấy, thì mình đã thấy ngay 4 bức tượng này giống như là để trấn giữ cái chùa khỏi sự tà ác xâm nhập. Ở trong chùa này người ta bán đèn này, mỗi cặp nhỏ này như thế này là 100 bạc, khoảng 85.000. Cặp vừa vừa ấy thì 200 bạc là 150.000. Những cái cặp to hơn ấy, thì là 500 bạc, tức là khoảng là hơn 400. Thì phía bên này người ta có bán cả gạo nữa, thì mỗi túi gạo này ấy, là có giá là 100 bạc Thái. Thì mình mua cái này gọi là mình để quyên góp từ thiện, tích phước đó. Cái gian chính giữa trong chùa Wat Man Kong Kamalawat này, người ta thờ là tam thế Phật, bao gồm là Phật Thích Ca, Phật A Di Đà và Phật Dược Sư. Thì hầu như mọi người tới đây, mọi người sẽ ở đây người ta mua một cặp đèn và người ta lại đứng trước bàn thờ để người ta cầu nguyện về gọi là sức khỏe bình an. Ở bất kỳ ngôi chùa nào của người Hoa mình cũng thấy có một cái sân sau ở giữa như thế này, và đây này người ta để thoáng, người ta không có cái mái che. Thì bây giờ ở trong này thì người ta treo lồng đèn rất là đỏ, và xung quanh hai bên người ta để những cái tủ kính thờ cũng phải rất là nhiều tượng Phật ở trong này. Theo mình thấy thì việc quay phim và chụp hình ở chùa Wat Man Kong Kamalawat này thì khá là dễ dàng, và ban quản lý ở đây người ta khá là thoải mái. Nhưng có một điều lưu ý thì mình vô trong chùa, vì đây là nơi linh thiêng nên mình sẽ giảm cái âm lượng lại một xíu, mình không có làm ồn. Nên lúc nãy khi vô trong thì mình nói chuyện nó hơi nhỏ lại một xíu. Thì về tổng thể mình thấy ngôi chùa đây là một ngôi chùa Phật giáo Bắc Tông đẹp nhất ở tại Bangkok, Thái Lan. Về tổng thể cái phong cách trang trí từ bên ngoài vào tới bên trong là chủ đạo một màu đỏ. Tại vì theo người Hoa, màu đỏ mang lại sự may mắn và cũng là để trừ tà. Nếu các bạn xem tới đây hãy nhớ bấm like và đăng ký kênh, ấn nút cái chuông nhé. Đây là một cái món ăn của người Hoa, nó có cái tên là bông bóng cá. Thì cái quán này mình ngồi là đối diện cái ga tàu điện ngầm luôn, rất là dễ tìm ha. Nước này nó có vẻ hơi sệt sệt ha. Ngon đấy, nó hơi mặn tí. Ăn cái này nó rất là mềm, nó không có vị sụp. Đây có một cái trứng cút nè. Trong này thì có cả nấm hương và một ít rau ngò ha. Một bát như thế này là 60 bạc Thái, thì khoảng 50.000 tiền Việt mình.
Thì ở đây người ta có nhiều cỡ, thì mình gọi cái cỡ này là size nhỏ thôi, người ta còn có size vừa, loại tô là 80, 100 nữa. Đây là một cái hàng bán quẩy theo kiểu người Hoa ha. Thì cái nhà hàng này đó, có một cái điều đặc biệt đó là nó được sao Michelin năm 2018. Bây giờ mình sẽ vô trong mình ăn thử nhé. Thì nói thêm một chút về cái Michelin này. Michelin này thì là một cái công ty sản xuất lốp xe của Pháp. Thì người ta có một cái đội ngũ gọi là đi review ẩm thực ở trên toàn thế giới, và người ta chia ra nếu người ta cảm thấy một cái nhà hàng hay là một cái quán ăn nào đó mà ngon á, thì người ta sẽ đi tới lại để người ta ăn thử nhiều lần, người ta review xem thử nó có ngon và thái độ phục vụ nó có tốt không. Thì bất kỳ cái nhà hàng hay là quán ăn nào người ta cũng muốn có cái sao Michelin này, tại vì cái độ uy tín nó rất là cao. Cái quẩy người ta mang ra rồi các bạn. Thì cái sốt mình chấm cùng là sốt lá dứa. Có gọi thêm một chai sữa đậu nành. Sữa đậu nành không đường. Nóng. Giòn, tại vì mới chiên xong mà. Ở đây người ta lăn bột rồi người ta chiên tại chỗ luôn. Cái sốt dứa này khá là thơm và ngọt, ăn rất là hợp với cái vị giòn của quẩy nè. Đây là cà phê vợt rất là nổi tiếng của người Hoa đây các bạn. Đây là lần đầu tiên mình uống đây. Thì so với cà phê phin của mình, nếu mình cho độ đậm của cà phê phin của Việt Nam ấy là 100%, thì cái này chỉ khoảng là 80% thôi, nó không có đậm bằng. Thì cà phê vợt của người Hoa xuất hiện vào khoảng thế kỷ thứ 19. Thì đây là một trong số những cách pha chế lâu đời nhất của lịch sử cà phê. Thì ban đầu khi mà xuất hiện cà phê ấy, thì người ta mang ra, người ta phơi khô, người ta nghiền nát, rồi người ta bỏ vào trong một cái ấm nước, người ta đun với nước sôi. Khi nước nó sôi lên thì người ta rót ra ly như thế này. Thì cái đặc điểm của cách pha chế mà kiểu thủ công như thế thì nó sẽ có cái cặn ở dưới này, giống như cặn trà vậy. Thì sau này người Hoa người ta phát minh ra cái kiểu cái vợt, thì cứ giống như là mình đổ nước sôi vào trong cái vợt nó, thì cái cặn cà phê nó sẽ được giữ lại và nó chảy cà phê ra đây. Thì cái cà phê phin của Việt Nam mình ấy, thì nó ra đời sau khi mà người Pháp mà xâm chiếm Đông Dương và người ta mang văn hóa uống cà phê của họ vào Việt Nam, thì Việt Nam mình tiếp thu. Nhưng mà đó là cũng một cái nét rất là riêng biệt giữa cà phê vợt và cà phê phin của Việt Nam. Đây là cái khu vực trung tâm của khu phố Chinatown, đó là tại đường Giao Warat. Thì trên đường này có rất là nhiều cửa tiệm. Phía sau lưng mình đây là một cái tiệm mà bán vàng bạc đây, và những cái hàng quán ăn. Thì trước đây khi mà mình quay một cái food tour ở tại khu phố Chinatown thì mình cũng đã tới đây để quay vài cái nhà hàng ở đây. Nói chung là ở đây người ta bán đồ ăn rất là ngon. Thì bạn nào mà đam mê về ẩm thực thì nên tới đây để cảm nhận được những cái vị ngon, vị lạ và những cái món ăn đặc trưng của người Hoa nhé. Đây là lần đầu tiên mình đi tới Chinatown vào ban ngày.
Thì có một cái không khí mình cảm nhận là hoàn toàn khác so với ban đêm. Ban đêm thì ánh đèn nó lung linh hơn, còn ban ngày thì nó có vẻ là nó nhộn nhịp theo kiểu là tiếng xe cộ khá là ồn ào. Và cái du khách ban ngày cũng có, nhưng mà nó tập trung chủ yếu là vào ban đêm để người ta tới đây người ta thưởng thức cái ẩm thực người Hoa. Ở trên đường Jawaharlal, đây là đường chính này. Những cái đường nhánh như bên này, hoặc là giống như bên kia đường theo phía tay mình chỉ này, có rất nhiều đường gọi là đường xương cá. Thì trong những cái đường này thì người ta sẽ có bán rất là nhiều cái hàng quán đồ ăn. Nói chung là ở khu Chinatown thì không thiếu đồ ăn, đâu đâu cũng là hàng quán này. Xe cộ ở khu vực Chinatown này rất là đông. Nói chung là mình không đi nhanh được đâu các bạn, cũng phải chú ý giống như Việt Nam khi đi sang đường vậy. Đây là một cái con hẻm ở đường Jawaharlal. Trên này nó còn ghi này, Hidden Dragon Jawaharlal, tức là cái con rồng mà ẩn thân đấy. Nhà cửa trong này người ta xây dựng san sát với nhau hết. Thì đường đi có vẻ là khoảng là tầm hơn 1 mét, 1,5 mét thôi. Chỉ đủ lọt một chiếc xe máy, nhưng mà cũng so với một cái số hẻm khác thì nó cũng tương đối rộng rồi. Vô trong này như nó khác hẳn so với ngoài kia. Ngoài kia đường xá nó to, nó rộng, xe cộ nó đi nhiều, nó khá là ồn ào. Thì vô trong này thì khá là yên tĩnh ha. Thì Chinatown ở tại Bangkok thì có hai cái con đường chính, đó là đường Jawaharlal và đường Songwat. Thì lúc nãy mình vừa mới quay một chút cảnh ở đường Jawaharlal cho các bạn xem. Bây giờ mình đang đi bộ tới đường Songwat. Thì hai con đường này chỉ cách nhau khoảng tầm vài trăm mét thôi, nên mình có thể đi bộ được. Trên con đường Songwat này nó có vẻ nhỏ và dễ đi bộ hơn so với con đường Jawaharlal lúc nãy mình đi. Thì ở đây người ta bán rất là nhiều đồ chơi ha. Đó, một dãy luôn. Và phía bên kia nữa. Đây. Bên này là một cái đoàn khách du lịch. Trời hôm nay như các bạn thấy đó, trong xanh rất là đẹp. Buổi sáng thì nó còn hơi se lạnh nữa. Bây giờ thì có nắng ấm lên rồi, đi đường rất là dễ chịu. Ở phía bên kia đường có mấy cái nhà kiểu như nhà cổ mấy bạn. Các bạn thấy đây này không? Một cái tường rêu đây này luôn. Đó. Với mấy khu nhà cổ này thì mình buôn bán kinh doanh á, thì khách khứa du lịch lại thích. Đó, ở dưới này rất là đông nè. Phía bên này là một cái quán cà phê có tên là Coffee and Bean. Đó. Phía trên này là cũng là một cái nhà xây rất là lâu. Các bạn thấy một cái mảng tường bong tróc rất là nhiều. Những cái kiểu mà cũ như thế này thì lại rất là hút khách. Đây là một cái khu vực sát bờ sông ở trên đường Songwat. Thì trong này có rất nhiều địa điểm để mình có thể tới check in chụp hình ở đây rất là đẹp. Phía sau lưng mình đây là dòng sông Chao Phraya, rất là nổi tiếng ở tại Bangkok, Thái Lan. Đây là dòng sông lớn nhất Thái Lan đó. Thì thủ đô Bangkok được xây dựng dọc theo cái bờ sông này. Thì trước đây thì khu phố người Hoa ấy, thì nằm ở khu vực sát bờ sông, gần với cung điện Grand Palace. Nếu các bạn nào mà có thời gian mà tham quan ấy, thì đó cũng là một cái nơi rất là đẹp. Thì sau này vào năm 1782 thì vị vua đầu tiên của triều đại Chakri, tức là vị vua Rama I, thì thành lập thủ đô Bangkok và xây dựng cái cung điện ở gần cái khu phố người Hoa. Thì nhà vua mới bắt những cái người Hoa là di cư hết sang cái khu vực Jawaharlal và khu vực Songwat này. Thì cái khu vực đó là chỉ để dành cho những cái người mà hoàng tộc ở thôi. Làn sóng người Hoa di cư đã có từ rất là lâu rồi, và người ta di cư từ thế kỷ thứ 13
xuống những cái khu vực phía Nam giống như Việt Nam, Thái Lan, Singapore hay là Philippines. Và cái làn sóng di cư mạnh mẽ nhất vào thế kỷ thứ 18-19 dưới triều đại nhà Thanh. Trong hai triều đại là Càn Long và Khang Hy là hai triều đại thịnh vượng nhất của Trung Hoa, nhưng mà là người dân vẫn quyết định người ta ra đi, bởi vì vào năm 1700 thì người ta thống kê thì có 150 triệu dân ở trong Trung Quốc, tới năm 1800 thì tới 300 triệu dân, tức là nó tăng lên gấp đôi trong vòng 100 năm, nó tăng đột biến như thế. Thì đất đai không có đủ để cho người dân canh tác thì buộc lòng người ta phải ra đi. Đây là cái ngôi trường có tên là Bay-in Public School, tức là ngôi trường cộng đồng Bay-in. Đây là cái ngôi trường dành cho người Hoa đầu tiên ở tại Bangkok, Thái Lan, cũng như là Thái Lan nói chung. Thì trước năm 1920 thì người Trung Hoa người ta có đi học hay không? Hay là người ta không biết chữ? Thì theo mình tìm hiểu thì người ta có được đi học, nhưng mà người ta học ở những cái trường của người Thái. Cho nên cái việc đồng hóa từ người Hoa sang người Thái rất là nhanh. Và trong cái thời điểm mà trước năm 1920 ấy, thì người Hoa người ta cũng nhận thấy rằng nếu mà không có đổi họ sang người Thái và tự đồng hóa mình là thành người Thái thì không thể là buôn bán hoặc là làm quan chức trong cái bộ máy cai trị của đất nước Simla được. Tại vì đất nước Simla là một cái đất nước không bị cái nước nào đô hộ hết, cho nên người ta chỉ bổ nhiệm những cái người Thái địa phương làm nắm giữ những cái chức vụ quan trọng ở trong triều đình của vua Chakri thôi. Nên người ta muốn thăng tiến trong con đường chính trị thì phải đổi cái gốc Hoa của mình thành giống như một cái người Thái bản địa vậy. Thì nói một chút về chính trị Thái Lan mình thấy nó hơi là bất ổn. Và có một cái gia đình rất là danh giá làm chính trị ở tại Thái Lan này, đó là gia đình của ông Thaksin Shinawatra. Thì ông này là thủ tướng từ cái thời mà 2006. Thì sau này vào 2014 thì cái cô em gái của ông, tức là cái bà là Yingluck Shinawatra, làm quyền thủ tướng vào năm 2014. Và mới gần đây nhất là cái cô con gái của ông là cái bà mà Betongtang Shinawatra, thì bà này làm thủ tướng được hơn 2 năm thì vừa rồi mới từ chức. Thì cái gia đình ông Thaksin này ông này là có ông nội là người Hoa di cư sang Thái Lan và sinh sống ở vùng Chiang Mai. Và cái đời cha của ông Thaksin này bắt đầu là kết hôn với người Thái và đổi cái họ của mình sang cái họ là Shinawatra. Nên ông là một cái người gốc Hoa mà thăng tiến bậc nhất ở trong con đường chính trị ở tại Thái Lan. Và cuộc đời của ông Thaksin này cũng rất là thú vị. Ông là tốt nghiệp cái học viện cảnh sát, nhưng vào thập niên 90 thì ông bắt đầu ông ra khỏi ngành để ông thành lập một công ty viễn thông, tức là công ty về mạng điện thoại đó. Và ông trở thành một người là giàu nhất Thái Lan thời bấy giờ. Và sau đó ông bắt bước chân vào con đường chính trị. Một cuộc đời rất là thú vị. Ở đây có một cái tiệm bán bánh mì và cà phê có tên là Sống Việt. Thì nhìn bên ngoài người ta trang trí giống như một cái tiệm bánh mà của Sài Gòn ngày xưa vậy, ở tại khu phố người Hoa, rất là đẹp. Và trong tiệm này là nổi tiếng với những cái loại bánh mì và cà phê Việt Nam. Thì nói một chút về những cái ẩm thực của người Việt Nam mình tại Bangkok, Thái Lan. Thì mình chưa ăn ở trong cái tiệm này bao giờ, nhưng mà mình ăn bánh mì ở những tiệm khác ấy, thì bánh mì ở đây người ta bán là khá là đắt. Một ổ như thế thì có tầm giá là khoảng từ 200 tới 250 bạc, tức là khoảng là hơn 100 tới 150 nghìn tiền Việt Nam mình. So với một cái số tiệm hàng quán và mặt bằng chung ở tại Việt Nam thì cái giá đó là tương đối đắt. Nhưng mà người Thái người ta rất là thích ăn cái đồ ăn Việt Nam nhé. Người ta rất là thích ăn phở, bánh mì và uống cà phê Việt. Nên các bạn nào mà muốn kinh doanh ẩm thực ở tại Bangkok, Thái Lan ấy, thì có thể cân nhắc mở một cái nhà hàng Việt Nam ở tại đây. Bây giờ mình đã quay lại con đường là Jawaharlal và mình đang đứng ở trong một cái khu chợ. Mình sẽ quay và review cho các bạn xem nhé. Chợ này rất là giống những cái khu chợ ở tại Việt Nam. Có con đường rất là nhỏ thôi, vừa đủ 2 chiếc xe máy đi ngang qua. Và đa số là những cái người đi bộ. Ở đây là một cái quầy tạp hóa này. Người ta bán những cái hoa gì đây? Hoa này là hoa giả ha. Đi xuống dưới này.
người ta bán đồ trang sức này, khuyên tai, vàng giả. Khu này là cái bên trong chợ thì có thang máy đi lên, coi như là người ta chợ là gọi là chợ mới đó, là người ta sẽ buôn bán ở trong những cái kiosk trong này. Đi ra phía ngoài này rất là đông nha các bạn. Đó, người ta bán đồ rất là màu mè, có tóc giả này, có nơ cài. Bên này thì bán thú bông. Chợ người Hoa bên này mình thấy cũng khá là giống của người Việt Nam mình. Nói là Hoa như thế thôi nhưng mình thấy mình toàn là người Thái người ta bán, hoặc là người Hoa đã bị gọi là đồng hóa thành người Thái rồi. Thì những cái sắc dân mà người Hoa đầu tiên khi tới Bangkok, Thái Lan đó là người Quảng Đông, Phúc Kiến, Triều Châu và Hải Nam. Trong đó là sắc dân là người Triều Châu là cái người mà đông dân nhất. Và đa số người Hoa ở đây người ta sẽ nói cả hai thứ tiếng, đó là tiếng Thái và tiếng Tiều nha, tức là của người Triều Châu đó. Vừa rồi mình đã giới thiệu tới cho các bạn khu phố Chinatown ở tại Bangkok, Thái Lan qua lăng kính của mình. Cảm ơn các bạn đã xem hết vlog và nghe mình nói chuyện. Các bạn đừng quên ấn like và đăng ký kênh cũng như ấn nút cái chuông. Hẹn gặp lại các bạn trong những vlog tiếp theo ở tại những địa điểm thú vị khác. Bye bye.